Xin chào, đây là The Dark Backrooms, và hôm nay, mình sẽ phân tích level 612, Memories of Memories of Memories. Level 612, Survival Difficulty, Class 0, Set, CQ, Devoid of Entity. Chú ý, theo chương trình mới của chúng tôi, phần mô tả của tài liệu sau đây được tường thuật bởi một người dân ở level này và được thành viên của Mac chấp thuận. Bằng cách thêm những thông tin của người đã sống ở level này, chúng tôi hy vọng có thể tạo ra một bức tranh rõ hơn về cuộc sống bên trong level này thực sự như thế nào. Oversea Andrew, MBG. Mở đầu nhật ký. Những nhà thám hiểm tốt bụng đã giao nhiệm vụ cho tôi viết về một địa điểm và bảo tôi gọi nó là level 612, nhưng tôi thích gọi là nhà hơn. Tôi hỏi họ về cái tên, và họ nói rằng level có nghĩa là các địa điểm. Một tài liệu tham khảo cổ xưa được pha loãng qua nhiều thập kỷ cho đến khi ý nghĩa gốc của nó không còn được ghi nhớ. Còn với level 612, tôi hỏi họ, liệu có phải có 611 địa điểm như thế trước đây không? Họ trả lời rằng còn nhiều hơn thế nữa. Đây chỉ là địa điểm thứ 611 mà họ viết về. Điều này làm tôi không thể tưởng tượng được, nhưng tôi tin họ, tin rằng họ đang nói thật. Sa mạc, nhà của tôi, thật rộng lớn. Tôi không thể tưởng tượng được rằng có 600 địa điểm với kích thước giống nhau đang trôi nổi trong vũ trụ bao la rộng lớn này. Tất nhiên tôi không nghĩ rằng chỉ có duy nhất nơi này tồn tại. Tôi đã nói chuyện với những du khách thỉnh thoảng đi qua đây, và thực tế, mẹ tôi đến từ bên ngoài. Tôi cho rằng đây là nơi tôi nên bắt đầu nói về. Rốt cuộc, đó là những gì mà các nhà thám hiểm bảo tôi viết về. Nơi này là nhà của tôi. Đó là nơi tôi đã sống trong suốt cuộc đời mình. Nơi cha tôi sống. Nơi gia đình cha tôi sống. Không biết tôi cần viết gì bây giờ. Tôi thực sự không biết điều gì cần viết ở đây. Ví dụ, có phải tất cả các level đều được chiếu sáng lờ mờ từ bầu trời không? Tôi nghe nói rằng trên trái đất được thắp sáng bằng ngọn lửa, cách đó hàng triệu dặm hay chính là mặt trời. Hoặc có lẽ cái tên Front Zoom sẽ quen thuộc hơn vì đó là cách các nhà thám hiểm gọi nó. Nhưng ở đây không như vậy. Bầu trời bị mắc kẹt trong trạng thái u ám và xám xịt. Tôi đã từng đọc được một số thông tin về trái đất, về những ngôi sao trên bầu trời. Nó cũng không quá sáng, mà cũng không quá tối. Tất cả chỉ là một sa mạc đen, vô tận mà tôi có thể nhìn, có thể bước đi. Nơi này dường như hoàn toàn trống rỗng. Ngoài bản thân tôi, thỉnh thoảng có những con bò, những người du khách đến thăm. Những người du lịch nói rằng những con bò của tôi không thực sự là bò, hoặc ít nhất không giống bất kỳ con bò nào mà họ từng thấy. Nhưng chúng phù hợp với mọi mô tả về một con bò mà tôi từng nghe. Những con thú lớn màu nâu này nhởn nhơ gặm cỏ, ăn cát xung quanh nhà tôi. Họ cung cấp sữa cho tôi khi chúng còn nhỏ, và thịt khi chúng già đi. Và đến lượt tôi chăm sóc chúng, đảm bảo rằng chúng được an toàn, đứa con của chúng được an toàn, và chúng hạnh phúc. Tôi cảm thấy có một mối liên hệ nào đó với những con bò. Tôi cho rằng tôi sẽ phải làm như vậy, vì họ là những thứ duy nhất ở đây để giữ tôi đồng hành. Mẹ tôi không bao giờ thích những con bò, nhưng chúng đặc biệt đối với tôi. Chúng cũng cô đơn xung quanh đây. Tôi nghĩ rằng tôi rất may mắn khi chia sẻ ngôn ngữ với hầu hết những người khám phá đi ngang qua. Vì vậy, họ có thể kể lại cho tôi những câu chuyện về quá khứ của họ và những gì họ hy vọng sẽ là tương lai của họ. Tất nhiên, vẫn có một số khác biệt. Ví dụ, với những nhà thám hiểm, những gì tôi gọi là động vật, họ gọi là thực thể, và đối với họ, mọi thứ đều có một con số, ngay cả những thứ ngẫu nhiên tôi có xung quanh nhà của tôi. Nó rất lạ. Tôi nghĩ, tôi cũng nên viết ở đây về ý nghĩa của âm nhạc, vì nó thực sự là bí mật duy nhất ở nơi này, và đó là một bí mật có thể sẽ chết theo tôi. Nếu tôi không viết ra, tôi nghĩ đó là một bí mật mà gia đình tôi muốn giữ. Dù sao thì nó cũng đã bị mất gần hết. Tôi nghĩ đây thực sự là kết thúc, vì khi sinh ra, tôi còn già hơn bố tôi. Bí mật của gia đình tôi đó là bài hát Songstress, đó là Songstress, hay ký ức của cô ấy, hay có thể là một ký ức về một ký ức của một ký ức. Không biết cô ấy là ai, và không một du khách nào mà tôi hỏi biết cô ấy, nhưng bằng cách nào đó, tôi cảm thấy như tôi biết cô ấy qua bài hát. Có thể cô ấy đã tạo ra nơi này từ rất lâu trước đây, hoặc có thể chỉ đơn giản là cô ấy đã đi qua và để lại dấu ấn của chính mình. Ước gì tôi biết, nhưng tôi biết ai để hỏi. Có lẽ cô ấy đang ở đâu đó. Tôi tự hỏi, liệu cô ấy có nhớ sa mạc này mà tôi gọi là nhà của mình không? Không biết có ai ngoại trừ tôi nhớ đến cô ấy không? Đôi khi tôi tự hỏi liệu cô ấy có tồn tại hay không. Rốt cuộc, tất cả những gì tôi biết về cô ấy đều là những chi tiết bị lãng quên, được lưu truyền qua nhiều thế hệ. Chẳng ai dám nói rằng bất kỳ điều nào trong số đó là có thật. Nhưng khi tôi chuẩn bị chìm vào giấc ngủ, thì nghe thấy giai điệu trên bầu trời. Tôi cảm thấy rằng
Cô ấy đã ở đây, vì tôi có thể cảm nhận được cô ấy trong âm nhạc. Kết thúc. Không có thuộc địa, cộng đồng trong level này. Không có thực thể nào trong level này. Cuối cùng là phần lối vào và lối ra của level này. Chỉ có 2 lối vào level 612 được MBG biết vào lúc này. Tuy nhiên, khách du lịch đi qua thường xuyên trong level này, rất có thể có nhiều lối vào khác chưa được biết đến. 2 lối vào đã biết như sau. Lối đi thứ nhất, những người lang thang nếu có sở thích âm nhạc, khi bước vào level 67, đôi khi sẽ tìm thấy một cây đàn piano, có khung hình sa mạc cát đen, nằm trên đó. Đi qua cây đàn piano sẽ dẫn đến level 612. Lối đi thứ hai, no clip qua mặt đất, ở phần bên ngoài của level mu sẽ dẫn đến level 612. Khi một người lang thang đi đủ xa để qua level 612, họ sẽ tìm thấy một số cánh cửa, bị chôn vùi một nửa nhiều kiểu. Khám phá các cánh cửa, có thể dẫn đến các level khác nhau, nhưng hiện nay chỉ có 2 điểm được khám phá, và dẫn đến các level sau. Một cánh cửa cao, làm bằng gỗ gụ nâu sẫm sẽ dẫn đến level 153, và một cánh cửa, bằng gỗ anh đào được chạm khắc tinh xảo, dẫn đến level 89.